Ich heiße Wie. Ich bin im Moment in der Schweiz. Und es ist sau schön da. Das ist mein coolste Julien Hotel. Kommen mit und entdecken die Schweiz mit uns. Das Wetter ist zwar nicht so perfekt, aber es ist trotzdem schön. Es regnet. Es regnet. Es regnet. Tschüss. Let's explore Switzerland. Hell yeah. Enjoy. Sau 10 tiếng ở trên xe từ Pháp tới Thụy Sĩ, cuối cùng chúng tôi đã tới. Đây là bước chân đầu tiên là tới Thụy Sĩ. Sáng đầu tiên tại Thụy Sĩ. Trời đông rất là mưa, rất là lạnh. Bọn mình còn chưa được check in khách sạn nữa, cho nên bọn mình bây giờ đang giống cái kiểu rất là xấu. Which one is the best seller? The chocolate caramel raspberry. Và lúc nãy thì trời rất là mưa nhưng bây giờ trời đã tạnh rồi. Mưa không qua giờ ngọ, gió không qua giờ mùi. Chứng tỏ là cái câu nói của ông Cha Ta nói rất là đúng, áp dụng được cho toàn cầu. Bộ trang phục đầu tiên tại Thụy Sĩ, một chiếc quần cạp cao. Lên đây. Mình sẽ phối thêm với một áo phông cốt của Zara. Không nghĩ là nó lạnh, kiểu rất là lạnh. Mình phải vào ngay một shop Zara ở Pháp và mình đã mua một cái này. Một chiếc túi màu đen. Cái gì vậy bà nội? Băng. You're the one I wait for, even though I hate every time you leave me to my fate. You're the one I stay for, though I wanna go find somebody better for my soul, yeah. Thụy Sĩ cứ nhìn mình cười kiểu oh so pretty. Hi. Okay, this is the height difference. How did we first meet? 4 years ago, 4 years ago. Washington, In Washington, D.C. USA. Yes. We've been to a marketing event. He always Yes. texted me and it was like, left him on red. I'm sorry. I was Yeah. too busy. I'm so sorry. I didn't know. Was I talking to her or was I talking to her team? It was 8 in the morning. I was sleeping bad. And I was like, oh, wait, what? She's Wait, here? what? No way! I called him, No hey, way. are you here? This kid shop. He was like, why you're so spontaneous? I love spontaneous though. So nice meeting you again. Me too. Oh, my bro. Present the dish. Rösti mit Wurst. Wait, what? Rösti de Bush. Wurst. What do you think about local food here? Wonderful. Wonderful. Excellent. The Italian way. Yay! Look, I'm like an assistant. Bây giờ mình làm đứa không hề thích hoa. Đấy á, có một anh ấy tán mình. Sao mình nói với anh ấy là anh ơi, em không thích hoa. Sao anh ấy bảo em không thích hoa, thế thì thôi anh không tặng hoa nữa. Thế là từ đấy trở về sau anh ấy không bao giờ tặng hoa cho mình. Từ đấy khi có một anh khác. Nice. Anh thì nói là em không thích hoa nhưng anh vẫn mua hoa cho em. Và cứ theo thói quen từ đấy mình yêu hoa luôn. Bài học rút ra đó là con gái ai cũng thích hoa hoặc yêu hoa theo một cách nào đấy. Spray for cough or Yeah, spray for cough and I have a nasal congestion. Mình mới mua xong một cái xịt mũi, một cái xịt họng. Cheers. Cố lên, có sức khỏe mới có thành công. Thụy Sĩ thì những phương tiện công cộng chính xác đến từng giây, từng phút rất đúng giờ luôn. Đây là quốc gia của những đồng hồ mà. Có một điều mình rất vui đó là khi mà mình đi qua tất cả mọi nơi thì mọi người đều rất là chú ý đến cái nón của mình. Đấy, nó là áo của quê ngoại con đấy. Con gái ơi, là con gái của Việt Nam chơi. Nó lá tại Thụy Sĩ. Yeah. Chạy để kịp tàu ở vì ở Thụy Sĩ tàu xe rất đúng giờ.
Còn đúng 1 phút nữa thôi. Oh no. 2 hours later. So happy được phát cho một chai miễn phí. Ngày xưa bố tôi thường dạy là trên đời chỉ có 2 thứ miễn phí thôi. Thứ nhất là nước mưa, thứ hai là thức chim. Bây giờ có cả tí nước này ở Lucian. I don't really need you. All I need is you. Yeah. All I need is you. All I need is you. Yeah. Like all I need is you. So nice meeting you, our Mr. CEO. What is something special about your country? Have these super cool Swiss watches. Yeah. A little bit kind of peace. There is no war. Yeah, it has no war since 50-50, right? Yeah, we like peace. We love peace. And I can feel the peace vibes when I talk to you. Yeah. Grazie. Salute. Peace. Ciao. Chinh phục đỉnh Rigi trời. Mình đã nghĩ là thôi mình không lên đỉnh núi đâu bởi vì mình ốm. Chúng ta chỉ cần đẩy ở thêm một chút thôi. Chúng ta sẽ chiến thắng bản thân mình. Wow, đẹp quá. Look at this. Wow, trời ơi nó đẹp quá. Look at this. Nhìn chung thì thiên nhiên bất cứ nơi đâu cũng đẹp. Ở Thụy Sĩ thì mình cảm giác như là cái màu xanh của nó rất xanh mướt. Xanh nó rất là tươi. Và cái sự đan thoa màu sắc giữa xanh biển và xanh cây nó cực kỳ hòa hợp luôn. Wow, 대박. Nó là tại Thụy Sĩ. Anh đi dạo thì mình thấy có một bác đang chuẩn bị nhảy dù. How long have you been doing this? Several years. Wow. Wow. Enjoy! Bye. This is traditional hat in Vietnam. It's very traditional. We'll come to Vietnam sometime again. Yes, please. Have a nice holiday. Bye-bye. Thì mình đang ngồi trên tàu và chúng ta hãy đến với fun fact tại Thụy Sĩ. Thụy Sĩ là một trong 2 quốc gia trên thế giới có lá cờ hình vuông thay vì hình chữ nhật bên cạnh Vatican. Thụy Sĩ dùng Swiss francs, đó là đơn vị tiền tệ của Thụy Sĩ, viết tắt là CHF. Thụy Sĩ có tổng cộng 4 ngôn ngữ chính là tiếng Pháp, tiếng Đức, tiếng Ý và tiếng Romance. Thụy Sĩ là nơi nhà khoa học Albert Einstein đã nghĩ ra và phát triển. Nói thế thì chịu rồi chứ biết sao giờ. Lúc nãy ở trên tàu thì mình có nói chuyện với hai chị là bác sĩ tâm lý tại Thụy Sĩ. Thụy Sĩ là một trong những quốc gia hạnh phúc nhất trên thế giới. Thì không biết là người dân của Thụy Sĩ có thực sự hạnh phúc hay không. Những cái bệnh nhân của chị ý thì có người trầm cảm bởi vì là cái mức sống quá đắt đỏ và nhiều người họ không có kiếm đủ tiền để họ sống. Cái thứ hai là họ cảm thấy rất cô đơn. Thấy hơi buồn lúc qua đây tại vì nó công việc cuộc sống nó khác với Mỹ nhiều quá. Hồi xưa ở Mỹ chị làm 7/7. Luôn khuyên những bệnh nhân của chị ý khi mà đi chữa những cái căn bệnh về tâm lý là làm tất cả những cái hành động nào để quay về cái bên trong một con người mình ấy, thì thiền này, hít sâu thở đều này, đến gần với thiên nhiên này, làm những gì mà mình thực sự cảm thấy hạnh phúc, cảm thấy vui, dù là những việc nho nhỏ trong ngày thôi. Chứ nó sẽ không đơn giản là mình có tiền hay là mình đạt được thành công này, thành công kia thì nó sẽ tạo ra một cái hạnh phúc lâu bền, mà nó phải là quay về bên trong con người mình càng nhiều càng tốt thì mình mới thực sự thấy an nhiên ở trong người. After 1 year travel together, we decide he proposed. So cute. And then I moved here. He can eat all the Vietnamese food. Yeah, Except balut. Except balut. He's really like good to my parents. Oh, You know? thank you for treating our Vietnamese sister Sometimes so well. I'm not that nice, to be honest. Sometimes if I stress, I'm a little crazy, okay? Okay. So am I. We're all women. We act crazy sometimes. Cái này chị tặng cho mỗi cặp một cái. Dù đi bất cứ nơi đâu thì đồng bào Việt Nam chúng ta thật tuyệt vời và yêu thương nhau, đúng không chị? Trời quá.
Chị ơi, ở đây chị có thấy buồn không? Buồn đúng không? Sống ở đây thì rất là buồn. Buồn tủi, không có cái gì mà làm ấy. Đúng. Ở bên này đa số thứ bảy chủ nhật là đóng cửa là Wow. tất cả mọi nơi đóng cửa nên mới nói là dành thời gian nhiều cho gia đình. Bởi vì người dân ở đây là mình sẽ đi dạo ngoài. Vâng. Hai kỳ. Anh cảm ơn chị. Dạ vâng. Wow. When you're on the road and we meet someone, we see someone on the street, even if we don't know them, say hello. Yeah, it's yeah. so nice talking to you. Nice talking to you. I like Christina. Thank you very much. Đúng 12 giờ 18 là đóng rồi luôn. Rồi, Thụy Sĩ ngày thứ 3 trong cơn mưa. Ở dưới trời mưa, tại Thụy Sĩ không thể thấy được hết cảnh đẹp của Thụy Sĩ, có nghĩa là emotional damage. Đó là những vị thực khách duy nhất tại nhà hàng này. Bây giờ chúng mình sẽ chơi một trò chơi là lần lượt kể tên các quốc gia, các thủ đô của các quốc gia trong lúc chờ thức ăn để tập luyện trí óc. Mỹ, Bruxelles, Úc, Canberra, Canada, Ottawa, Cambodia, Đông Tây, Cuba, La Habana. Đan Mạch. Copenhagen. Copenhagen. Giờ đi được. Thử ăn nhiều nơi mà giáp ý nào. Not bad. Not bad. Chào bác. Chào bạn. Chào Chris. I recognize your hat. Yeah, you remember it from Vietnam. There is. I made a documentary film. Yes. Vietnam. Có một điều mình đang cố gắng làm nhiều hơn, đó là bước ra ngoài ngắm nhìn thế giới để nhận ra rằng mọi người thật khác nhưng cũng thật giống nhau. Chúng ta có thể khác biệt về ngôn ngữ, màu da, nguồn cội, nhưng nhìn chung ai cũng mong cầu sự hạnh phúc, tự do và được công nhận. Ai cũng đang đau đầu chung một vấn đề, chỉ là vấn đề đó có nhiều hình thù khác nhau thôi ạ. Đi để nhận ra rằng mình không hề đơn độc, niềm vui hay nỗi buồn chưa bao giờ là điều riêng lẻ. Như ở đời, mọi sự của chung. Có những lần gặp gỡ chắc cũng chỉ xảy ra duy nhất một lần trong đời, nhưng những góc nhìn và buổi chuyện trò có thể thay đổi bản thân mình mãi sau đó. Mình tin tất cả những lần gặp gỡ trên đời đều do nhân duyên. Bất kể là sớm hay muộn thì vẫn luôn là đúng lúc. Không cần phải tận sức, không cần phải cưỡng cầu. Chỉ cần mở lòng, lắng nghe và tôn trọng, vũ trụ sẽ mang lại cho chúng ta nhiều điều vĩ đại hơn chúng ta nghĩ. Đang đi xuống một khu rừng và chúng mình mới phát hiện ra là đây là một cái nghĩa trang. Ngày trước thì khi mà nhắc tới nghĩa trang thì mình sẽ cảm giác hơi sợ, và càng lớn thì mình lại cảm thấy cái việc đấy nó nhẹ nhàng hơn. Bài pháp của thầy Thích Trân Quang và thầy còn nói là nếu như mình đi tới những nơi nào mà mình cảm thấy sợ hay là có những cái khí nó chưa được tốt lắm ấy, thì mình có thể niệm cái câu là con cố gắng kính trọng tất cả mọi người, con cố gắng kính trọng tất cả mọi thứ, thì mình sẽ có thể bảo vệ được bản thân mình. Hy vọng rằng là tất cả mọi người ở đây đều cảm thấy an yên dù đang ở trong cái năng lượng của chúng ta hay không. Có một điều mà 3 người anh chị em của tôi ở đây hơn tôi, tất cả mọi người đều đã đi du học rồi nhưng mà tôi thì chưa, nên là hãy cùng Q&A check. Anh đi học ở Anh, thành phố Birmingham, Aston University. Của ta, của Han Ta Xuế, Đại học Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc. Hai nơi. Đầu tiên là Phần Lan ở châu Âu và Úc. Lời khuyên từ một người đi trước dành cho những bạn nào chuẩn bị đi du học Anh. Chịu khó mà biết làm việc nhà để mà tự thân vận động ở nơi đất khách quê người. Sống tiết kiệm. Cách nấu ăn. 我的姐姐很好. Trải nghiệm ăn pizza khi đợi xe buýt đi đến Ý. Chị là thích bánh kia hơn. Pizza Ý nó giòn nhỉ? All I need is you, yeah. All I need